Khi mà một người lính Mỹ mà đi xa, một người lính Mỹ viễn chinh xa quê hương, thì cái bật lửa Zippo như là một người bạn đồng hành với mình nơi cái xứ sở xa lạ tại Việt Nam này. Khi mà đêm khuya thanh vắng, khi mà lạc lõng giữa rừng hay là giữa phố xá xa lạ, thì cái bật lửa này là người bạn thân thiết nhất của người lính. Người lính ta đã khắc lên những cái tâm sự, những cái kỷ niệm trên cái bật lửa này, là cái vật như là bất ly thân của họ, người bạn bất ly thân. Và cũng giống như tôi cũng có một cái bật lửa Zippo. Khi mình đã, dù mà mình ở ngay tại quê hương Việt Nam mình, ngay tại bình thường, nhưng mà mình cũng rất là yêu thích cái bật lửa Zippo. Chỉ là một bật lửa Zippo bình thường thôi mà mình xài hàng ngày thôi. Đó là nó cũng là như người bạn đồng hành, vật bất ly thân của mình. Thì mà khi mình xa quê hương, cái bật lửa Zippo đồng hành của những người lính chiến Mỹ, người lính viễn chinh, nó sẽ thân thiết đến chừng nào. Khi mà tại Việt Nam mình đây, mình bình thường anh em đây mỗi người đều có một cái bật lửa thường xuyên để xài hết, như thể là người bạn đồng hành vậy, mình bỏ ra lên trên đây để mình vui vui vậy, nghe nó vui vui tai. Hay là khi mình thắp lên ngọn lửa trong đêm tối, khi mà cúp điện này kia, nó cũng là rất là cần thiết. Và cái bật lửa cũng là cái đem lại cái niềm may mắn cho người sở hữu của nó. Vâng, tại vì có lửa là có cái sức nóng, có sự sống. Cái ngọn lửa này nó đã nấu chín thức ăn cho chúng ta, nó đã đem lên nguồn sáng cho chúng ta, và nó sẽ đem lại may mắn cho những người sở hữu của nó. Vâng, cái quan niệm của tôi về cái bật lửa Zippo là như vậy. The Zippo become their friend, their comrade in the faraway land. Sometimes when they walk, I imagine that they walk in the forest and in the faraway street. The Zippo become the friend that remind them about their hometown, and they put down their story on the Zippo. Therefore, it becomes the thing that cannot separate with them. And I myself, I have my own Zippo. It was a normal Zippo, but I love it. And even though I use it every day, but it was not the tool for me. It become my friend, and all the sound that it makes, it bring happiness to my ear. And the Zippo also, I think it has another meaning, that it light up the life during the darkest time, and it also bring lucky to the people who use it, because fire mean life, fire mean the source of life that can you can cook with it, and then you can light up everything with the Zippo. What were the, maybe you can give us an example of what were the most usual pattern or writings or symbols or pictures, and are there also some unusual? Dạ, tay cứng rồi. Ngày nó cũng hơi lạnh. Anh có thể anh đã từng nhắc đến là những người lính Mỹ họ đã khắc cái tâm sự của họ lên trên cái tấm lửa. Nên là anh có thể cho chúng tôi nghe, kể chúng tôi nghe một số những cái tâm sự đặc biệt mà anh cho là đặc biệt ở trên cái tấm lửa đấy không? Đây là cái cô mà tôi đặt Việt Nam. Như là tôi có thể nói là một cái bật lửa ngoài là người bạn đồng hành, người bạn đồng hành khi vui khi buồn của người lính Mỹ, nhưng mà bật lửa cũng có thể nói là một cái vật mà cứu mạng, là một thần hộ mệnh cho người lính Mỹ. Trong cuộc chiến tranh Việt Nam, một người lính Mỹ đã bỏ cái bật lửa vô túi áo của mình, và vô tình một viên đạn từ bên đối phương bắn tới, đã một viên đạn từ đối phương tới, và cái bật lửa vô này đã đỡ được cái viên đạn đó, và nó làm đúng cái viên đạn này, mót viên đạn này, nhưng mà nó không vô trái tim của anh ta, và anh ta đã sống sót suốt cuộc chiến. Từ cái bật lửa này Nhưng mà nó mới nửa câu đưa lại cái thôi kỷ niệm cái bắt lửa. Những cái tâm sự của họ, tâm sự người lính. Ý ông nó mới nửa câu này là câu sau là cái gì? Please don't tell about Vietnam before I have your test. xin đừng kể về Việt Nam về tôi Cái bật lửa về cuộc chiến tranh Việt Nam vào năm 1964-65 tại Huế này, tâm sự của người lính Mỹ là đã ghi lên trên cái bật lửa này về cái nỗi buồn của anh ấy, và cũng là cái nỗi kinh hoàng trực tiếp của anh ở đây.
don't help me tức là diễn nghĩa là xin đừng nói kể về tôi về từng đã dự cuộc chiến tranh tại Việt Nam, từng đã tới Việt Nam này. Đó là cái nỗi kinh hoàng của tôi, và đó là cái tâm sự của người lính Mỹ khác trên cái bệnh người ta mang theo để về nhớ về cái thời xa xưa mà kinh hoàng của họ. Dạ, có thể nói là cái cuộc chiến tranh Việt Nam này thời kỳ đó là một địa ngục nặng như của người dân Việt Nam và cả những người lính Mỹ nữa. Cái gì đó là cái lục đó sẽ có một đá nữa. Như đây là cái bật lửa. Không, mà có thể là người đó đạn lúc 2 cái. Nó xiên qua cái đầu rồi. Cái bật lửa của một người chiến giống như vậy nè. chiến trường Tuy Hòa vào năm 1968 69. Xiên cái này dính vô đây. Là ở trong nhà lửa lẩu trong vào năm 2000 và đó. Những cái bật lửa này còn sót lại rất là ít ở Việt Nam vào thời kỳ này. Tại Việt Nam 90 mấy năm 2000 là nó rộ lên cái phong trào mà sưu tầm Zippo chiến tranh tại Việt Nam. Và bây giờ là những cái bật lửa này giống như là hoàn toàn là thì mà không còn tại thị trường Việt Nam và của mình này. Thì đó là những cái bộ sưu tập của những người chơi Zippo rất là hiếm hoi ở tại Việt Nam. Số 4 rõ ràng. Nói về Zippo là gắn liền với cuộc chiến tranh Việt Nam, cho nên cái sự nổi tiếng của nó đã hấp dẫn tất cả những người chơi Zippo, tất cả những người biết về Zippo. Khi mà bạn có một bật lửa Zippo chiến tranh là bạn là một người có thể nói là sưu tầm Zippo, có thể nói là rất là rành về Zippo. Nhưng mà sự thật là không phải như vậy. Tại vì bật lửa Zippo chiến tranh, vì cái sự nổi tiếng của nó bây giờ, vì sự nổi tiếng của nó bây giờ nó có cả một cái công nghệ làm giả bật lửa Zippo, những cái bật lửa giả do Trung Quốc sản xuất, và những người ở chợ Dân Sinh đã làm các amon acid hay là các chặt đủ công nghệ kêu là công nghệ Dân Sinh đã làm ra những bật lửa Zippo. Chiến tranh Việt Nam giống như tới là 90%, 80%, 80%, có cái 95% nữa. Cho nên những người mà không mà săn Zippo rất dễ là lầm. Dạ vâng. Thì như là ngày nào cũng có những cái bật lửa giả tốt được đưa lên diễn đàn để cho anh em học hỏi rút kinh nghiệm. Những người mới chơi thì người ta chụp hình đưa những cái vẽ lên, có thể nói là 99% bật lửa mua bán bây giờ về chiến tranh Việt Nam thì đi làm bật lửa giả, 99% như vậy. Và hầu như là 100 cái bật lửa đưa lên diễn đàn để mà mổ xẻ ra những anh em mới mua. Những cái bật lửa mà nó sản xuất từ năm 1930 mấy hay 40 mấy, nó cũng còn rất mới, có cái là mới tinh như vậy là 100% chưa có người sờ mó vào. Đó là cái bật lửa sản xuất năm 1932 và ra đời năm 1933. Hiện tại còn là 8 cái ở viện bảo tàng Radford Zippo. Bây giờ thì còn là 10 cái Zippo là mới tinh. Ở trong cái lồng kiến là được bọc lại và cấm sờ mó, là những bật lửa xưa cổ nhất và mới nhất. Hiện năm cái cuối cùng đấu giá là năm 2007 vào dịp kỷ niệm 75 năm ra đời Zippo. Một người Nhật đã trả cái giá đấu giá thành công với giá là 37.500 đô la. Vâng. Hiện giờ còn 8 cái nữa và chưa biết 8 cái đó sẽ đấu giá từng cái một vào những năm nào. Những cái đó là có thể nói là cái Zippo vô giá của những người sưu tầm hay những người yêu thích Zippo trên thế giới. Vâng, và 8 cái ở cửa hàng Zippo tại Mỹ. I think I heard about the Zippo of the word Zippo. One Japanese bought those old Zippo with the price of $37,500,000 US dollar, and until now we don't know when the remaining Zippo will be sold. Chương trình quay số kìa. Bao đen
Let's make a